Hello, nhớ rong share này chúng tôi kêu loan kỹ lần đến chỉ xong thế. Nhớ cho để video nó là gì cũng khiến này sĩ cho cũng phong tới mua luôn bề để cờ hai loan kỹ nữa. Nhớ cho page e là sĩ của part e nè. Nếu mua APK lùi dùng gì nó chắp lại kia cho cái sĩ phong tới thứ hai cho xua ăn kỹ cái nên cái xe nữa. Thì học cá nó thì cho loan kết đang kết thế xua mong sau là ban này hay cho chỉ rong là rong chắc sĩ mua. Tao nó là sĩ học cá nó là chỉ cho cháu mong là ban này nữa. Jadi yang lihat baby, tak là lu này chỉ này dia hi nữa hi nè, to h to I này chỉ hi nè, sau thì ở một số rong là lu mong là xưa hi nè xưa vậy, hi này chỉ người ta thì nhớ rong nè, cái gì này giờ các mình chỉ ít nên là chỉ bôi ban lên tê chỉ cái thì hi này chỉ là thì hello nó tôi dùng là cú tàu là thì hi nó tôi dùng là cú tàu. Thế rồi nhớ đầu tiên lúc xưa sơn gió là chỉ có tại sao sơn gió là của tiếng good morning là theo good mà giờ rong morning là chỉ sơn gió nhớ rong sơn gió nó là mà vậy cảm ơn gì nè how are you nó how are you là chỉ tôi nhớ đi cha nè hay chỉ how li how đi are to are you sư how are you là chỉ con nhớ đi cha cái tên này có tên đi cha có tiếng good nó là tao rong nó mà ok nó là cú bao thì ok chứ ở đây là thì I am fine là gì cú nhớ rong nè cú chỉ mua chỉ cú nhớ rong nè do you speak English do you speak English là gì có bộ hai lần kia yes I do nè giờ you bao này giờ cú bao nè yes nó sẽ là tao yes I do là gì cú bao hoặc giờ you bao này giờ thì no nó sẽ là no I don't nó giờ thì đây hai cần thế nè thành tao chỉ yes no nó sẽ là tao giờ là应该 share nè how about you nè how about you nè chị họ có nè nè little nè chị mình xin nè ok sai tao nó xin nè nên họ nói rằng little rằng tụi đó đi xin nè nice talking to you nè nice talking to you nè chị rằng tao thà kiến thôi có nè là lu talking nè mà phần tàu sĩ kia cho lúc xưa yêu chúng ta tỏ hai luôn đó nè goodbye là gì mùa rong là sao vậy giờ dù dùng giải tôi nên tuyệt gì từ goodbye là gì lấy bao thì dùng giải kia luôn một lần đó nè see you later là gì see you later là người cố sĩ dùng gọi lên goodbye theo giờ dùng một chỉ từ see you later là gì chỉ có đùa ít thì là chỉ có nhớ đó lười rau nó nè ok ok thì cụ đã cả là một nhận cho luôn từ nó có ý nguyện trở cho còn này bao hiện cái xe thì thầu nâng hai luôn nâng trở kia là ít xem mà là cũng hai cái kênh ít xem mà hai nâng trở thầu trở tôi là nên thì họ số xin lo thì xin trở dùng trả thế này bằng cái xe thiệt nữa ok thì giờ bây giờ cả hai lần gì lo nói chỉ là thì hai là sao hai là chỉ có thì hello hai là trò là sự là chỉ có hai thì good morning là tao vậy ok cảm ơn gì nè how are you nó how are you nè có nhớ đi cha you cô hay thì I'm okay nè hay thì cô okay I am fine nó là tao I am good nó là tao có chữ tên là good nó là tao nè do you speak English do you speak English là gì có hai lần kia nè có bao hai mình chỉ có cái little là chữ mình mấy xứ ở giờ thì mình hay bao nhiêu chờ là cái very little nè very nhưng mà hay mình nè chờ cơ kia mình nó mà vậy ok do you speak English là gì có hai lần kia nè thế rồi là của thì do you understand English nó theo là lo understand mà có một cái gì loan kia thế nè giờ có cái gì có thì yes giờ có chuyện cái gì có thì no nè theo vậy how about you nè how about you nèเขาให้เจอเลยจะ about you เนาะจีน้อยลงก็ about you ลงก็จูนั่นแหละอย่าง how about you เนาะจีเขาก็แน่เนาะ little นะจีไม่ nice talking to you นะจียงตัวถักเกียนแล้วก็ยงตัวแล้วก็ถักเกียนนั่นแหละกูตอบ goodbye นะจีก็จะแต่ bye นะตัวเลยเสียจะแต่ละให้ goodbye อยู่นะอย่างแล้วชิบัวฝันตาอยู่ก็จะ see you later นะตัวนึงก็จะชิมจีดัวจีก็เที่ยวเนาะที่นั่นโอเคvà thiết chế thì cho lu nó giờ ba tuần này là một cái cho lu very basic nhưng mà lo lu very hang nữa basic nhưng mà dùng gì xưa vậy ok mọi chỉ là cho comment below thế
พองตาเรากูจ่อเขาลิงก์ยอดตัวบล็อกที่นี่หมดดาวน์โหลดเลยสิปัวจอหมูใช้เนอะเก๋